Rồi, xin chào các bạn. Ở bài kế tiếp này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về CI và CD ha. Thì trước khi vô lý thuyết, thì mình lấy một cái ví dụ ở cái bài backend mà mình làm ở bài số 1. Thì mình sẽ ghi lại những cái câu lệnh mà chính ha. Ở đây mình sẽ thấy là về phần backend này nha, mình không đề cập đến cái phần database ha. Về cái phần backend thì mình sẽ có 4 cái câu lệnh chính như thế này, đúng không? Thì trước khi mà mình có 4 cái câu lệnh này á, thì cái ông dev á, ông đã đẩy cái source code của cái phần backend lên trên GitHub này ha. Đó, ví dụ như ông lập trình ra cái phần backend Java Spring Boot này, e-commerce này, và ông đẩy lên trên GitHub. Rồi xong cái ông mới nói với lại team DevOps là team dev đã code xong ha, và đã đẩy lên GitHub rồi. Giờ team DevOps hãy deploy cái code này lên cái môi trường staging hoặc là production gì đó. Thì cái khi mà mấy ông ở trong team DevOps ông nhận được cái tin đó từ team dev, thì ông mới tìm một cái con server, sau đó ông nhảy vô, ông mới tiến hành ông cài đặt cái Java version 17 nha, và cái gói build Maven đó. Sau khi ông cài xong cái này thì ông mới clone cái source code này về đó. Ông clone về xong cái bắt đầu ông mới tiến hành ông build. Rồi ông build coi trong quá trình build coi nó có lỗi gì hay không, đúng không? Đó, khi mà ví dụ mà build mà thành công rồi, nó tạo ra một cái thư mục target, thì lúc đó ông sẽ bước qua bước kế tiếp là ông sẽ chạy cái file ra ở trong cái thư mục target đó ha, để ông deploy cái code đó lên cái con server đó. Rồi thì thoạt nhìn là mình thấy những cái bước này nó cũng đơn giản, đúng không? Thì giả sử như là nếu mà cái team đó nó chỉ có một dự án thôi, thì mình hoàn toàn mình có thể mình sử dụng manual như thế này, mình làm bằng tay được. Còn giờ giả sử như có 20-30 cái dự án chạy cùng lúc, mà giờ team DevOps chỉ có 2-3 người thôi, rồi mấy team dev cứ hối tôi đẩy code lên rồi, mấy bạn bên team DevOps hãy triển khai đi, thì mấy bạn sẽ thấy là nó sẽ dồn lại cục ha. Mình không thể nào mình manual mình làm từng dự án vậy, mà mình cố làm thì thế nào nó cũng có sai sót, đúng không? Đó. Không thể nào mà chính xác 100% được. Đó. Thì bây giờ có cách nào để mình tự động hóa mấy cái bước này hay không? Đó. Thì lúc này nó mới ra đời cái thuật ngữ là CI và CD. Chữ C ở đây và chữ C ở đây có nghĩa là liên tục ha, là continuous. Đó. Còn chữ I ở đây là iteration, và chữ D ở đây thì nó sẽ có 2 hàm ý. Một hàm ý là delivery, và một hàm ý thứ hai là deployment. Thì delivery là với lại deployment là gì, thì một lát nữa ở trong cái phần lý thuyết mình sẽ tìm hiểu ha. Thì nó sẽ chia ra 2 phần CI và phần CD. Thì nhìn vô trong những cái bước này, mình sẽ hiểu là từ cái khúc mà mình cài cái gói Java, rồi mình clone code về, rồi mình build, thì gọi là CD ha. Đó, coi như là những cái bước mình chuẩn bị để mình build thử coi nó có lỗi gì hay không. Đó, ví dụ như cái phần backend này nó đòi hỏi cái bản Java là version 17, ví dụ mình không biết, mình cài cái bản version mới hơn, thì khi mình build nó sẽ báo lỗi ha. Đó, thì lúc đó mình phải fix lại. Rồi cái bước CI này mà nó pass đó, nghĩa là nó thành công đó, thì lúc đó nó mới chuyển qua cái bước CD ha. Đó, ví dụ ở đây cái bước CD đây mình là deploy nè. Đó, nghĩa là sau khi CI mình đã qua được, mình build thành công, mình tạo được cái thư mục target rồi, không có lỗi gì hết, thì lúc đó nó sẽ chuyển qua cái bước CD, là lúc này nó sẽ chạy câu lệnh này ha. Đó, để nó deploy cái code đó lên con server.
Đó là cái kịch bản để mình đi theo ha. Thì làm sao mà nó làm được cái chuyện này? Thì các bạn hiểu đơn giản là ví dụ như là cái ông dev đi, ông đẩy cái code lên GitHub, thì lúc này hệ thống GitHub nó sẽ thông báo cho một cái bên ví dụ bên thứ ba đi, đó là giờ đã có một cái code đã được up lên rồi. Thì giờ cái ông thứ ba này nè, ông sẽ tự động ông kết nối vô cái con server và ông sẽ chạy 3 câu lệnh trước, chạy 3 cái câu lệnh CI này trước. Rồi nếu mà thành công thì ông sẽ tiếp tục ông chạy tiếp cái câu lệnh này và kết thúc quá trình ha. Rồi vậy làm sao mà để kết nối với được con server mà để chạy được những cái lệnh này? Thì sẽ có hai cách ha. Một là sử dụng SSH, nghĩa là mình sẽ tạo cái key xong rồi nó sẽ SSH vô, lúc đó nó sẽ không đòi hỏi chứng thực bằng username password, tại vì mình sẽ dùng cái key public key và private key ha, thì nó sẽ không cần cái bước đó. Thì cái cách thứ nhất là sẽ sử dụng SSH. Cách thứ hai là mình sẽ sử dụng một agent. Bây giờ ông thứ ba đó, ông chế ra một cái agent. Cái agent đó một cái dịch vụ ha, sẽ cài lên trên cái máy server đó, thì lúc đó sẽ thông qua cái dịch vụ đó để mình chạy được những câu lệnh này đó. Rồi đơn giản là cái CI/CD là như thế ha, cũng rất là đơn giản thôi. Rồi bây giờ mình nhảy vô lý thuyết ha, mình học lý thuyết sơ một xíu và mình sẽ làm một cái bài lab để mình hiểu CI và CD là gì đó. Rồi nói chung trước mắt mình cứ hiểu là CI là cái phần ban đầu mình chuẩn bị, mình build trước không có lỗi thì lúc đó mình sẽ nhảy qua CD để mình deploy hoặc là delivery đó. Ok đó. Như mình nói ha, CI và CD. CI là Continuous Integration và CD thì nó có hai dạng là delivery và deployment. Rồi CI là gì? Đó, CI là mình build code nè, mình chạy test nè, mình kiểm tra cái chất lượng cái code nè. Đó, mỗi khi mà dev để code lên trên GitHub thì CI sẽ chạy ha. Rồi vậy thì khi CI mình tách ra hai phần. Tại sao tách ra? Để mà mình phát hiện coi cái bước mà mình chuẩn bị đó nó có chân chu không, nó có lỗi gì không. Ví dụ nó không lỗi gì thì mình mới tiếp tục được qua cái bước thứ hai là CD đó. Tránh cái mệt xong rồi mới vỡ lẽ ra là có lỗi, đúng không? Đó, chưa chạy xong mà đã bấm chạy cái lệnh Java để deploy rồi, đúng không? Rồi CD ở đây nãy như mình nói thì nó có hai cái loại ha, là delivery và deployment. Rồi delivery là gì? Là mình deploy lên cái môi trường sẵn sàng như Tailwind và mình sẽ cần một cái ông team lead, ông chấp nhận, nghĩa là ông bấm nút deploy thì nó mới chạy tiếp cái bước deploy ha. Nó nghĩa là nó sẽ có một cái bước đợi đó, giống như mà mình tạo cái mệt request vậy đó, thì ông team lead ông phải nhảy vô, ông bấm vô mệt thì nó mới chạy tiếp đó. Thì delivery là nghĩa đó ha. Còn deployment có nghĩa là hoàn toàn tự động hết, nghĩa là CI chạy xong phát hiện không có lỗi gì hết thì nó sẽ tự động nó chạy cái bước deploy luôn là xong. Thì mà mình sẽ áp dụng trong những chung là trong từng ngữ cảnh và trong cái từng quy định của công ty thì mình sẽ sử dụng cái nào ha, delivery hay deployment, đó là tùy vào hoàn cảnh thôi. Không nhất định là khi mình lên production là mình sử dụng deployment ha. Ví dụ trước khi lên production thì ông team lead hay ông manager ông cũng phải review lại cái code gì đó kỹ lưỡng thì ông mới cho deploy ha. Ví dụ như vậy, nói chung tùy công ty. Rồi có mấy loại hoặc là mình CI không đó, là chỉ build or test không deploy. Thì một lát nữa mình sẽ làm bài lab về CI không nha, để mình hiểu. Rồi mình sẽ có những bài lab về CD, ở đây CI và CD vừa delivery vừa deployment luôn để mình hiểu ha. Đó
Rồi tại sao mình phải cần dùng CI/CD? Đó, ví dụ giờ mình không có làm tự động, thì dụ dồn lại cục lại 20-30 dự án cùng lúc thì thế nào ông DevOps là ông cũng chết, đúng không? Ông không thể nào ông làm cùng lúc, mà ông làm cùng lúc thế nào ông cũng làm sai. Đó, hoặc là ông quên bước đi, đó, ông chóng mặt quá ông xỉu luôn, rồi ông lên đường luôn, rồi là hết. Thấy chưa? Là mình phát hiện được cái lỗi sớm ở cái bước mà mình build. Đó, mình có thể phát hiện được cái lỗi. Đó. Rồi deploy thì nó tự động thì nó sẽ nhanh, ổn định. Ví dụ tối nửa đêm, lẽ nửa đêm ông dev ông gọi mình nói có code rồi, bây giờ cần phải deploy nhanh nửa đêm, bây giờ tôi đang ngủ rồi sao? Đó, nếu mà cái này mình tự động được thì mình khỏe ha. Đó, ví dụ như vậy. Rồi mình sẽ chuẩn hóa được cái quy trình. Đó. Rồi nói vậy mình cũng hiểu ha. Vậy đối với DevOps, CI/CD rất là quan trọng ha. Nó là xương sống. Đó. Và mình phải làm chủ được cái CI và CD thì mình mới giỏi được ha. Đó. Rồi cái này là cái ví dụ thôi. Rồi ok, bây giờ mình sẽ sử dụng CI trên CD kết hợp với GitLab ha, để mình làm cái bài test về CI only thôi, rồi để mình hiểu được nó chạy như thế nào. Rồi sau đó mình sẽ có những cái bài chuyên sâu hơn. Đó, sau khi mình học tới Docker này nọ thì mình sẽ thấy được là nó lợi hại như thế nào ha. Ok, rồi giờ mình chuẩn bị mình làm một cái bài lab nhỏ nhỏ về CI only ha. Rồi như vậy bây giờ đầu tiên mình sẽ kiểm tra lại cái GitLab server của cái bài tập lần trước coi nó còn lên không ha. Rồi ok, GitLab server vẫn chạy ổn. Thì theo mình mấy bạn nên snapshot lại cái máy GitLab này ha. Mình tắt snapshot lại, để có chuyện gì thì mình restore về lại được nó ha. Đó, rồi tiếp theo mình sẽ tạo một cái máy gọi là lab server đi ha. Rồi tạo cái máy tên là lab server, có IP là 93.115 ha. Cái máy này mình sẽ dùng để test chạy CI/CD ha. Rồi đầu tiên mình sẽ clone cái máy này ra từ những cái máy trước đó ha. Mình sẽ clone nó ra. Rồi sẽ clone nó ra. Rồi mình đặt là lab server. Rồi sau đó mình sẽ tiến hành mình đặt tên, đổi IP và add host cho nó ha, add cái file host cho nó. Rồi ok, rồi clone xong rồi. Rồi mình tiến hành mình start nó lên ha. Rồi đặt tên là lab server và add cái file host và đặt IP. Ok, tiến hành đặt tên hostname lab server. Rồi đặt IP ha. Hồi nãy mình nói IP là 115. Rồi add file host ha.
Rồi máy GitLab server là 93100, copy luôn 100. Rồi reboot lại ha, nó mới có tác dụng. Kiểm tra có máy lên chưa. Rồi như bài cái phần trước á, mình có nói là để kết nối vô cái máy server thì sẽ có hai cách ha. Một cách là mình dùng SSH và một cách là mình cài một cái agent. Thì ở đây thằng GitLab nó hỗ trợ một cái agent gọi là GitLab Runner ha. Thì bây giờ mình sẽ cài cái service GitLab Runner này lên cái máy lab server này. Đó. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ cơ cái repo này về. Rồi mình coi nó lên chưa. Rồi lên rồi. Rồi kết nối vô lab server. Rồi kéo cái repo về. Ok. Tiếp theo mình sẽ cài GitLab Runner ha. Chưa xong, nó đang chạy chưa xong. Rồi ok. Rồi. Rồi 540 mấy mươi ha, cái này cài khá là tốn thời gian. Thì chỗ này mình sẽ tua nhanh chỗ này nha. Rồi sau khi đã cài xong runner, mình sẽ kiểm tra cái version của nó ha. Rồi version nó đang là 18.8 và cái tình trạng của nó. Rồi service đang chạy ha, running. Ok. Rồi khi mà mình cài cái runner này thì trên cái máy lab server này nó sẽ tạo ra mình một cái user tên là GitLab Runner ha. Đây mình sẽ thấy cái user được tạo ra ở đây và có home folder luôn ha, nó chạy bitbash. Ok. Rồi tiếp theo mình sẽ cần đăng ký cái con runner này lên cái GitLab server của mình. Rồi bây giờ mình sẽ lên trên trang GitLab để mình lấy cái token ha. Rồi. Mình vô setting CI/CD runner. Rồi bấm vô đây ha. Rồi mình sẽ lấy cái token ở đây. Rồi một lát nữa mình sẽ copy token đây ha. Rồi. Rồi tiến hành đăng ký. Rồi mình chạy câu lệnh này. Kia đi. Đó. Ở đây mình sẽ điền cái gì? Mình sẽ điền cái URL của cái trang GitLab của mình ha, trang này. Đó. Rồi, enter. Rồi, điền cái token nè. Rồi mình sẽ copy. Rồi, dán vô đây. Rồi, enter the description cho runner. Rồi mình sử dụng chữ này luôn ha, runner tắt. Rồi dùng này luôn. Ok, chỗ này optional thì mình bỏ qua. Rồi chỗ này thì nó sẽ hỏi mình là chọn cái chế độ chạy bằng cái gì ha. Thì đây có rất nhiều cái Docker nè, Shell nè, đó, hoặc là Parallel, Windows tùm lum, rồi Kubernetes luôn ha. Thì bài lab này mình sẽ dùng Shell.
Đó, nghĩa shell nghĩa là ở đây là mình sẽ chạy những cái câu lệnh mà nó ở trong cái giao diện của con lab server này luôn. Một lát nữa khi mình chạy cái build, cái CI mấy bạn sẽ thấy lúc đó sẽ hiểu shell là gì ha. Rồi giờ mình gõ chữ shell. Ok. Rồi. Mình mở cái file cấu hình này lên ha. Rồi, vi. Rồi, ở đây cái dòng đầu tiên. Cái concurrent nè là hiện tại là số 3. Có nghĩa là mình có thể chạy cùng lúc 3 job ha. Cái container nè nó có thể chạy cùng lúc 3 job. Thì đây mình có thể chỉnh thành một số nào đó bất kỳ ha, 4 5 gì đó tùy mình. Rồi, ở đây mình cứ để số 3 đi ha, không cần chỉnh sửa gì hết. Ok. Rồi, mình start cái runner lên. Start lên. Rồi, enable. Service tự động start khi mà reboot lại cái máy ha. Rồi. Rồi, kiểm tra cái tình trạng service. Rồi, đang running rồi ha. Party, tốt rồi ha, ok. Rồi, tiếp theo. Rồi mình vào GitLab mình kiểm tra cái container này tình trạng nó sao ha. Rồi vô area admin CI/CD runner. Admin CI/CD runner. Rồi nó đang online rồi ha. Ok. Rồi mình ngó một chút. Vô đây. Edit. Rồi cái này là nãy mình đặt tên nó, cái tag nè, lab server nè. Đó. Cái description nè, lab server nè. Cái tag này là mình có thể hiểu là cái tên của cái container này nha. Để xíu nữa khi mình chạy CI/CD á, mình sẽ gọi cái container này thông qua cái tên này ha. Rồi. Rồi ở đây. Rồi ở đây mình bỏ ha, mình bỏ cái log to current process ha. Thử coi có bật lên không. Rồi bỏ đi. Ok, thì mình cho phép nó chạy nhiều job cùng lúc. Rồi save lại. Rồi. Show detail. Rồi ở đây mình thấy cell ha, là nãy mình chọn đó. Mình chọn là chạy dưới cái cell. Rồi. Ok. Rồi bây giờ mình test cái pipeline ha, bằng cách là mình tạo một cái file YAML này ha. Copy. Rồi mình vô cái process của mình. Rồi new cái file ha. Rồi mình lưu ý là mình new ở cái ngoài cùng nha, chứ mình không có nằm trong một cái folder nào cả. Mình ở phía ngoài cùng, mình sẽ new cái file new. Rồi mình đặt tên, pass vô. Rồi ok. Rồi mình sẽ dán cái nội dung của cái file này vô ha. Rồi ở đây là file hình, ra mình phải chuyển thành file test ha. Rồi ở đây mình sẽ thấy là ví dụ giờ mình dán cái này vô đi, mình sẽ thấy cái format nó không có đúng ha. Cái format của file YAML là nó phải tục vô. Đó, giờ mình phải chỉnh lại. Rồi dễ lắm, bây giờ mình vô ChatGPT ha, mình sẽ nhờ nó format lại cho mình. Rồi format lại. Rồi dán vô.
Rồi ok, nó là format lại cho mình đúng ha, cột vô này không. Rồi vậy mình copy, rồi mình dán vô đây. Rồi ok. Rồi ở đây mình định nghĩa ra 3 cái state ha, một cái build, một cái deploy và một cái check log. Thì cái build ở đây mình có hiểu là CI nè, cái deploy là CD nè, còn check log là mình coi lại cái log thôi, coi nó chạy như thế nào. Rồi sau khi mình định nghĩa ra 3 cái state thì bắt đầu mình vô cái từng cái state ha. Do cái bài lab nhỏ nhỏ này mình chủ yếu mình test cái CI thôi, thì mình chỉ cần cái mình chỉ cần cái state build này thôi. Đó. Rồi ở đây mình đặt tên build ha. Rồi cái state này, cái chữ build này nè, bắt buộc nó phải giống trên đây ha. Đó, chữ build nó cũng giống. Cái chữ này thì có thể không cần giống ha, nhưng mà cái chữ trong cái chữ state nè là bắt buộc phải giống trên đây. Rồi hồi nãy mình có nói là mình chạy với cái shell, thì mình sẽ viết một cái script đây ha. Đó, mình sẽ chạy những câu lệnh giống như shell thôi nè, giống như shell thôi. Ví dụ giờ đây who am I, pwd và ls đúng không. Ví dụ đây who am I, đó là mình muốn coi user hiện tại là tên gì. Rồi user hiện tại là root ha. Rồi pwd là coi cái vị trí hiện tại mình đang đứng đâu. Rồi mình đang đứng ở thư mục root. Rồi ls là mình liệt kê ra ha. Đó, liệt kê ra cái nội dung trong cái thư mục root này. Đó. Rồi. Đó, là 3 câu lệnh ha. Rồi, bây giờ mình sẽ để ý ha. Đó, ở đây là 3 câu lệnh nó sẽ liệt kê cái này. Rồi một lát nữa mình coi cái file log coi là nó liệt kê cái gì nha, có giống hay khác không nha. Rồi. Rồi ở đây tắt là lab server. Đó, cái này là cái tên của container nè. Mình phải gọi đúng cái tên của container thì nó mới chạy ha. Rồi. Ok. Rồi bây giờ mình sẽ commit lại ha. Đặt tên gì đó, rồi cứ cho để chị đi. Rồi, commit. Rồi. Ở đây mình để ý cái dòng này ha. Nó ghi là GitLab CI configuration invalid, là nghĩa là những cái cú pháp trong đây mình là đúng ha. Rồi, coi như là ok cái phần cú pháp rồi đó. Rồi bây giờ mình sẽ vô mình kiểm tra coi nó chạy chưa ha. Rồi, để kiểm tra nó thì mình vô cái phần build. Rồi, pipeline. Đấy, nó đã chạy xong rồi ha, nó pass rồi nè, nó báo pass nghĩa là thành công rồi đó. Bây giờ mình bấm vô đây mình coi thử ha. Rồi, chữ build đó, mà đây mình sẽ thấy 2 chữ build ha, một cái chữ là phía ngoài, một cái chữ là stay ở trong. Đó. Bấm vô đây mình xem. Rồi ok, bây giờ mình sẽ là được sơ qua coi nó làm gì ha. Rồi, nó sẽ tạo ra cái thư mục này nè, home GitLab runner build này ha, test nè ha. Đó, nó sẽ tạo ra thư mục này, rồi nó sẽ clone cái code về thư mục đó. Rồi sau đó nó sẽ chạy những cái file shell, những cái câu lệnh shell ha, như who am I nè. Đó, ví dụ who am I đây, nó chạy ra nó sẽ đưa ra là GitLab runner nha. Như vậy là khi mà mình chạy cái pipeline này đó, thì cái người thực hiện, cái user thực hiện cái những câu lệnh này nó là GitLab runner chứ không phải là root nha. Đó. Rồi thư mục hiện tại đang đứng ở đâu? Nó đang đứng trong thư mục này ha. Đó là cái thư mục mà ở trên đây nè, nó tạo ra đó, nó tạo ra để nó clone cái code về nè. Đó. Rồi ở trong cái thư mục này nó chứa những file gì? Nó chứa 1 2 3 4. Nó chứa 4 cái file này ha. 4, mình để ý là 4 cái file này chính là 4 cái file ở trên GitLab hồi nãy ha. Đó, nó clone về. Đúng không? Đó. Bây giờ mình xem thử coi có đúng không nha. Mình sẽ copy cái này. Rồi. Mình qua đây. Mình ls ra ha. Đấy, thấy chưa? Mình sẽ thấy nè, 4 cái file này. Rồi, bây giờ mình vô mình đây mình coi lại coi phải không. Đây, 4 file là 1 2 3 4, readme dev1 init login. readme dev1 init login, chính xác ha.
Rồi đó, vậy coi như là mình chạy tự động cái CI thành công rồi đó. Đó. Rồi, mình đã làm xong đó. Rồi. Rồi, bây giờ sao? Bây giờ mình thử tạo một cái file ở trong cái thư mục này ha. Rồi bây giờ mình sẽ vô thư mục này. Rồi, bây giờ mình tạo thử một file local nào đó đi ha. Touch local.txt. Rồi. Rồi, thấy file local rồi đúng không? Ok. Rồi giờ mình vô cái byline. Mình chạy lại nó coi ha. Build. Rồi, chạy lại thử nha. Rồi, nó chạy thành công rồi. Bây giờ mình xem lại coi còn cái file này không ha. Rồi, mấy bạn thấy là nó mất cái file local rồi. Như vậy chứng tỏ một điều là khi mà cái CI này chạy, cái byline này chạy á, nó sẽ xóa tất cả cái file trong đây và nó sẽ tạo mới và nó sẽ clone lại cái code ở trên GitLab về. Rồi, để ý một chuyện đó ha. Tại vì nó sẽ hỗ trợ cho mình hiểu được là cái bài lab sau này khi mà mình build một cái dự án có CD luôn thì mấy bạn sẽ thấy nha, mấy bạn sẽ hiểu cái chỗ này. Cái chỗ này mình nói trước thôi. Rồi, đây là những câu lệnh mình check log ha. Đó, ví dụ mình muốn coi log như thế nào. Đó, mình muốn coi 100 cái log. Đó. Ví dụ vậy ha, đó cái gọi log. Rồi bây giờ mình test thử nha. Vậy giờ mình chỉnh sửa một cái file nào đó trên GitLab server thử coi là cái byline nó có chạy tự động hay không ha. Rồi bây giờ mình sẽ lên GitLab, mình vô cái của mình. Rồi bây giờ giả sử mình sửa file gì? Mình sửa file readme đi. Edit. Sửa file test.ci. Rồi. Mình commit ha. Rồi ok. Rồi bây giờ mình vô cái phần build mình khỏi thử coi. Rồi. Nó vừa chạy xong ha. Đó. Với cái commit là update ready nè. Rồi. Rồi bây giờ mình kiểm tra trên đây ha. Rồi mình cắt cái file readme ra mình xem coi nó có cái đó không nha. Đó, có ha, sửa file test.ci thấy không? Nó đã clone cái code về ha. Rồi ok. Như vậy là mình đã thấy là cái byline, cái CI nó sẽ chạy tự động. Rồi. Bây giờ có những cái trường hợp mình không muốn cái byline, cái CI nó chạy tự động thì mình sẽ thêm cái này vô ha. Nghĩa là mình phải sau khi mình chỉnh sửa file, mình commit xong thì mình phải tạo cái tag thì cái byline thì nó mới chạy ha. Rồi bây giờ mình test thử nha. Rồi bây giờ mình vô dự án của mình nè. Rồi mình sửa file dev đi. Rồi thêm dòng dev. Rồi ví dụ vậy ha. Rồi mình commit lại, commit đứng trên main, sửa file dev. Rồi ok ha, commit. Rồi thêm dòng test rồi. Ok. Chết. Đúng là mình phải chỉnh cái file YAML trước. Sorry mấy bạn nha, mình chưa chỉnh. Như vậy là cái byline nó lại chạy tiếp rồi đó. Rồi byline chạy lần 3 này ha. Rồi mình mua cái này đi, giờ mình sửa lại nè. Rồi edit cái file này. Rồi mình thêm cái gì? Rồi mình thêm cái dòng only 2 chấm tắt ha.
only 2 chấm tắt. Rồi có S không? Rồi có S ha. Only 2 chấm tắt. Ok. Rồi mình commit lại ha. Commit. Rồi mình thấy nó valid. Nghĩa là cái file mình ổn ha. Rồi bây giờ mình sửa lại cái file. Rồi mình sửa lại file dev lần nữa đi. Edit. Rồi thêm dòng thứ 2 test tắt ha. Rồi ví dụ vậy. Rồi update test lần 2 đi, ví dụ commit. Rồi bây giờ mình vô pipeline mình coi nó có chạy không nha. Rồi mình không thấy nó chạy đúng không? Rồi bây giờ mình sẽ thử mình tắt nha. Code tắt. Rồi mình tạo một cái new tắt ha. Main sinh 1 đi, ví dụ vậy. Test CI only. Rồi create. Rồi mình sẽ thấy ha, mình sẽ thấy cái pipeline nó chạy nè, nó mát rồi nè. Nó mình bấm vô mình coi, bấm vô đây mình coi đó. Rồi mình ở đây mình xem thử cái file dev thôi, ls get file dev ra ha, dev. Rồi mình thấy thêm dòng 2 test ha. Ok. Rồi như vậy là mình đã thấy là chỉ khi nào mình tạo một cái tắt thì cái con CI này nó mới chạy ha. Thì cái này mình có tưởng tượng giống như sau này cái phần CD đó. Ví dụ mình muốn là chữ D đây là delivery thì chỗ này mình sẽ bắt buộc cái ông team lead ông phải vô ông tạo một cái, sau khi mở code xong ông sẽ tạo một cái tắt đó, thì lúc đó cái CD nó mới chạy ha. Đó thì đó là cũng là một cách của delivery. Còn mình không có tạo cái tắt thì nó là CD, là deployment đó, mình tưởng tượng vậy ha. Rồi ok, vậy coi như là bài lab bé bé của mình tìm hiểu cái CI only là đã thành công ha. Như vậy một phần đó mình sẽ hiểu được CI là gì, CD là gì đó. Thì mình cứ CI là cái build đó, là những cái mình khởi tạo ban đầu, mình test ban đầu rồi trước khi mình deploy ra, nó sẽ nằm trong build thì nó gọi là CI ha. Đó ok. Rồi bài lab sau mình sẽ tìm hiểu một cái dự án thực tế ha, thì vừa CI vừa CD luôn cho mấy bạn thấy. Ok, hẹn mấy bạn ở bài kế tiếp ha. Rồi cảm ơn mấy bạn, bye bye.